ba mùa phượng đỏ đã đi qua, ba bản nhạc mùa hạ của những chú ve đã khép lại. Vậy là chỉ còn một thời gian nữa thôi, thầy và trò chúng ta sẽ phải chia tay nhau. Qua những năm tháng học tập và rèn luyện dưới mái trường này, thầy tin rằng các em đã khôn lớn, đã trưởng thành và đủ vững vàng để bước đi trên con đường phía trước. Chúc các em luôn cháy hết mình với những ước mơ, những hoài bão của tuổi trẻ và gặt hái được nhiều thành công trong cuộc hành trình sắp tới. Vậy là tôi đã trở thành học sinh của trường Trung học phổ thông Trinh Quang Trung. Ngôi trường mà tôi theo học được thành lập vào ngày 5 tháng 1 năm 2004. Khóa học đầu tiên chỉ vỏn vẹn 17 thầy cô và 186 học sinh, với 5 khối chuyên toán, lý, hóa, văn, anh văn và một lớp không chuyên. Và năm học thứ 9, trường có thêm khối chuyên toán tin, và năm học thứ 10 có thêm khối chuyên toán sinh. Năm học thứ 15, trường có 22 lớp với hơn 800 học sinh. Đặc biệt, đây là ngôi trường cấp 3 duy nhất trong thành phố Đồng Xoài với ký túc xá dành cho học sinh nội trú. Hiệu trưởng đầu tiên của nhà trường là thầy Trần Như Ý, người thầy mẫu mực, đáng kính, người đã đặt nền móng và đồng hành cùng Chuyên Quang Trung trong những năm tháng đầu tiên đi vào hoạt động. Sự ra đời của trường Trung học phổ thông Chuyên Quang Trung quả thật là một quá trình nỗ lực to lớn của lãnh đạo tỉnh, của ngành giáo dục cùng các ban ngành. Hiệu trưởng thứ hai là thầy Lý Thanh Tâm, người đã dành bao tâm huyết để gìn giữ và phát huy những nét đẹp văn hóa và truyền thống của Chuyên Quang Trung. Và cuối cùng là thầy Hà Văn Quyền, hiệu trưởng nhà trường, người đã thắp lên ngọn lửa đam mê, thúc đẩy những ước mơ, hoài bão trong tim mỗi người con của ngôi trường này. Thời gian thấm thoát trôi đi, giờ đây Chuyên Quang Trung đã được 15 năm tuổi. Không còn những thiếu thốn về trang thiết bị và cơ sở vật chất của những ngày đầu. Trường tôi đã khoác lên mình một màu áo mới, được sửa sang, xây dựng và nâng cấp các thiết bị phục vụ cho việc dạy và học. Bên cạnh đó, còn có hồ bơi, sân thể thao để học sinh rèn luyện và nâng cao sức khỏe. Nhắc đến ba chữ Chuyên Quang Trung, ta không thể không nhắc đến những nét văn hóa, truyền thống mà chỉ ở nơi đây mới có. Đến với ngôi trường này, điều đầu tiên ấn tượng với mọi người là cử chỉ lễ phép của học sinh, cúi đầu chào và mỉm cười khi thấy khách đến. Đó chính là văn hóa chào hỏi của Chuyên Quang Trung, đã được hình thành từ khóa đầu tiên và cứ thế được gìn giữ và phát huy cho đến tận bây giờ. Điều đặc biệt ở Chuyên Quang Trung là ngôi trường rộng 4 hectare, nhưng rác thải được bốc hơi một cách tuyệt đối. Mắt thấy rác, tay nhặt liền là câu nói cửa miệng của nhiều thế hệ học sinh trong trường. Ở đây, cúi xuống nhặt rác trước mặt người khác là điều đáng tự hào. Tất cả mọi người đều có ý thức trách nhiệm giữ gìn vệ sinh, xanh, sạch, đẹp. Bởi dù ngôi trường này có rêu phong về mưa nắng, nhưng không thể xuống cấp về những hành động thiếu ý thức của con người. Bên cạnh đó, nề nếp và tác phong của học sinh cũng được rèn luyện một cách chỉn chu nhất. Mỗi buổi sáng, học sinh ký túc xá dậy từ 5 giờ 15, tập thể dục để rèn luyện sức khỏe, chuẩn bị cho một ngày học tập tràn đầy năng lượng. Thứ hai đầu tuần, lớp được phân công trường nhà sẽ xếp ghế chào cờ. Bằng cách căng dây, các bạn học sinh đã tạo nên những hàng ghế thẳng tắp, vô cùng đẹp mắt và kỳ công, tạo nên món đặc sản độc và lạ chỉ có ở Chuyên Quang Trung. 15 phút sinh hoạt đầu giờ là khoảng thời gian giải đáp các thắc mắc về các môn học và đời sống, cùng nhau nâng cao kiến thức, kỹ năng, cùng nhau học tập và tiến bộ. Không chỉ có vậy, một nét văn hóa, truyền thống đáng quý khác ở Chuyên Quang Trung chính là tinh thần tự học. Bước vào trường, ta có thể thấy cảnh học sinh tự học ở bất kỳ đâu. Không một tiếng cười nói, nô đùa, hò hét, không có cảnh đi lại lộn xộn trong phòng. Tất cả chỉ còn lại một bầu không khí của niềm say mê nghiên cứu. Để đạt thành tích cao trong học tập, nhà trường luôn khuyến khích ý thức tự giác của học sinh. Tự học mới là của mình.
Với phương châm đó, các học sinh đã được học tập một cách nghiêm túc, hoàn toàn chủ động và thoải mái. Cảm giác chính mình được làm chủ kiến thức khiến các em học tập hăng say hơn. Với tinh thần và ý thức tự giác học tập đáng quý ấy, từ khóa 1 cho đến bây giờ, học sinh Trinh Quang Trung đã đạt được những thành tích đáng ngưỡng mộ. Tuy đến nay chỉ mới thành lập được 15 năm, nhưng Trung học phổ thông Trinh Quang Trung đã đạt được một bề dày thành tích đáng kể. Trong các kỳ thi quốc gia, quốc tế, đội tuyển học sinh giỏi đã đem về cho trường ta những giải thưởng vô cùng danh giá. Mỗi năm, trường Trung học phổ thông Trinh Quang Trung đều có giải học sinh giỏi cấp tỉnh, cấp quốc gia, thậm chí là quốc tế. Tính đến thời điểm hiện tại, số giải đã lên đến con số hàng trăm đối với các cấp quốc gia và kỳ thi Olympic, con số hàng nghìn đối với các kỳ thi cấp tỉnh. Vào năm 2018, anh Nguyễn Văn Thành Lợi, chuyên lý khóa 13, đã đạt giải nhất vật lý quốc gia, huy chương vàng vật lý Olympic châu Á Thái Bình Dương và huy chương đồng vật lý quốc tế, trở thành một trong 5 gương mặt trẻ tuổi làm rạng danh Bình Phước. Nguyễn Hữu Phước, chuyên hóa khóa 5, đạt giải 3 cuộc thi đường lên đỉnh Olympia năm thứ 10, người đầu tiên mang cầu truyền hình quốc gia về với trường Trung học phổ thông Trinh Quang Trung. Vào năm thứ 16 của cuộc thi, trường ta hãnh diện khi có anh Quang Tuyến, chuyên toán khóa 11, là học sinh đạt giải nhất tuần. Không chỉ trang bị đầy đủ về kiến thức, Trinh Quang Trung còn là môi trường để học sinh rèn luyện sự tự tin, rèn luyện các kỹ năng sống. Mỗi học sinh ở nơi đây đều mang một nét đặc sắc riêng của khối chuyên mình, trong đó khối E, khối chuyên Anh luôn nổi bật với sự năng động, sáng tạo, dám ước mơ, dám thực hiện, tràn đầy nhiệt huyết của tuổi trẻ. Trong các phong trào văn nghệ, khối E luôn tạo được dấu ấn của riêng mình, mang đến những màu sắc tươi mới, tạo sự đa dạng, thu hút sự quan tâm của các thầy cô và học sinh trong trường. Bên cạnh đó, thành tích học tập và giải thưởng từ các cuộc thi lớn nhỏ của các thành viên khối E cũng vô cùng xuất sắc. Tiêu biểu là anh Đặng Minh Đức EK13 năm học 2017-2018, anh đạt giải nhất cuộc thi nghiên cứu khoa học kỹ thuật cấp tỉnh, đồng thời đạt giải 3 cấp quốc gia cho cuộc thi này. Anh còn là Á quân cuộc thi én vàng học đường HTV9 tổ chức. Anh Đoàn Hồng Ngọc EK1, người đã đạt được 50 huy chương các loại trong các kỳ thi học sinh giỏi trong nước và quốc tế. Anh còn là kiện tướng quốc gia Taekwondo, hiện là cơ phó máy bay của hãng hàng không quốc gia Việt Nam. Anh Nguyễn Phước Nguyên EK15 đạt giải nhì kỳ thi học sinh giỏi cấp quốc gia môn tiếng Anh, đạt IELTS 8.5 và 10 điểm môn tiếng Anh trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019-2020. Khối chuyên Anh của tôi, Trinh Quang Trung của tôi là tuyệt vời như thế đấy. Tôi cứ nghĩ 3 năm gắn bó với mái trường này sẽ rất dài. Ấy vậy mà chỉ cần chớp mắt, thời gian đã trôi đi không trở lại. Tiếng chuông báo thức lại vang lên. Tôi lại một lần nữa gục quên trên sách vở. Tiếng chuông đã đưa tôi trở về với thực tại, đối diện với những con chữ. Mới ngày nào còn bỡ ngỡ vào trường, xa lạ, bối rối. Vậy mà giờ đây tôi đã trở thành học sinh lớp 12. Bước vào những ngày tháng ôn thi tốt nghiệp, tôi chỉ biết vùi mình trong đống kiến thức. Tôi lo lắng cho kỳ thi sắp tới, nhưng có điều gì đó khiến lòng tôi ngổn ngang hơn. Tôi sẽ phải rời xa mái trường này. Không biết từ bao giờ, nơi đây đã trở thành ngôi nhà thứ hai của tôi. Từng hàng cây xanh, từng chiếc ghế đá, từng tấm bảng đen, từng ô cửa sổ, tất cả đều trở nên thân quen đến kỳ lạ. 3 năm nhanh như một cái chớp mắt, nhưng cũng để lại cho tôi biết bao nhiêu kỷ niệm đẹp đẽ và trong sáng. Tôi chợt nhớ đến câu thơ của Chế Lan Viên: khi ta ở chỉ là nơi đất ở, khi ta đi đất bỗng hóa tâm hồn. Liệu có phải vì thế mà giờ đây, khi sắp sửa bước đi trên một cuộc hành trình mới, tôi lại lưu luyến nơi đây không muốn rời. Bầu trời kia vẫn mang một màu xanh thẳm, nắng vàng kia vẫn còn rực rỡ trước sân, nhưng thời gian lại trôi đi không trở lại. Mùa hạ đang dần đi qua, những chú ve đang cất lên bản hòa ca của sự sống. Những kỷ niệm ở nơi đây rồi sẽ trở thành ký ức. Tôi biết dòng đời phải luôn luôn chuyển động. Con người ai ai cũng phải lớn lên và bước đi trên con đường riêng của mình. Nhưng cho dù đi đâu, về đâu, tôi tin rằng ở bến đỏ xưa ấy, thầy cô vẫn luôn là người chờ đợi và giang tay để chào đón những đứa con thân yêu trở về. Tạm biệt nhé Trinh Quang Trung, mảnh ghép đặc biệt trong trái tim tôi.